Xin chào các bạn, cô là Hải Anh đến từ Trung tâm Anh ngữ NHUNG Phạm. Hôm nay cô và các bạn sẽ cùng nhau chữa một đề thi thật tuyển sinh vào trường Trung học phổ thông chuyên sư phạm năm học 2016-2017 nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu vào đề thôi. Chúng ta đến với bài 1-5 mã bao gồm 10 câu trắc nghiệm về phần ngữ pháp và từ vựng. Number 1. Luckily, I didn't need to buy a new pair of sunglasses as I found mine at the bottom of a bag. Chúng ta sử dụng đáp án A thay vì đáp án D vì đây là một sự kiện trong quá khứ được tường thuật lại nên chúng ta thống nhất về mặt thì thời ở cả hai vế. Ngoài ra, các bạn chú ý giúp cô cấu trúc needn't have done something có nghĩa là đã không cần làm gì nhưng lại đã làm. Number 2. Today, major new products without conducting elaborate market research. Ngày nay, hiếm có doanh nghiệp nào ra mắt sản phẩm mới, chủ chốt mà không tiến hành nghiên cứu thị trường một cách kỹ lưỡng. Các bạn nhìn vào đáp án A and B, khi chúng ta có cụm từ hardly ever đảo lên đầu, vậy đây là cấu trúc đảo ngữ. Chúng ta có câu đúng ngữ pháp phải là hardly ever do corporations introduce major new products. So, answer A and B are wrong. Với đáp án C and D, cụm từ hardly ever là một cụm từ phải đi liền với nhau, có nghĩa là hiếm khi nào. Vậy nên, the final answer is D. Corporations hardly ever introduce major new products. Các bạn chú ý giúp cô cụm từ 2 này nhé. Elaborate là tính từ có nghĩa là in detail, một cách kỹ lưỡng và chi tiết. Vậy chúng ta có cả cụm từ to conduct elaborate market research là tiến hành nghiên cứu thị trường một cách kỹ lưỡng. Câu hỏi tiếp theo. However strict measures we took, we couldn't eliminate the risk of any further riots in the street. Dù chúng ta có tiến hành những biện pháp nghiêm ngặt đến mức nào thì chúng ta cũng không thể nào loại bỏ được nguy cơ xảy ra những cuộc bạo động tiếp theo ở trên đường phố. Ở đây các bạn chú ý cho cô hai cấu trúc. Đầu tiên, to take strict measures có nghĩa là tiến hành những biện pháp nghiêm ngặt. Và to eliminate the risk of something, loại bỏ rủi ro, nguy cơ của cái gì. Number 4. If you will wait a moment, I will see if I can find another question paper for you. Ở đây là cấu trúc if điều kiện loại 1. Thông thường ở vế này chúng ta sẽ sử dụng present simple. Tuy nhiên các bạn chú ý nhé, ở đây chúng ta sử dụng will wait để thể hiện một phép hỏi lịch sự. Nếu bạn chờ một chút. Number 5. The solitary scientist by himself has in many instances been replaced by a cooperative scientific team. Câu này có nghĩa là nhà khoa học độc lập, người mà đã tự mình có những khám phá quan trọng thì trong nhiều trường hợp đã bị thay thế bởi các đội nhóm nghiên cứu khoa học. Ở câu này các bạn chú ý, chúng ta đã có động từ chính đó là has been replaced by, đã bị thay thế bởi. Vậy nên đáp án ở đây chúng ta sẽ sử dụng mệnh đề quan hệ rút gọn. A. Making important discoveries. Câu này các bạn chú ý giúp cô, cặp từ trái nghĩa nhau. Solitary tính từ có nghĩa là độc lập, một mình, và cooperative tính từ có nghĩa là hợp tác. Number 6. We couldn't stay long, so we only wished Mark many happy regards of his birthday and hurried to the airport. Các bạn học giúp cô cấu trúc to wish somebody many happy regards of one's birthday, gửi những lời chúc tốt đẹp nhân dịp sinh nhật ai. Number 7. Thousands of newcomers imagine this place to be their El Dorado, where they can easily make a fresh start in life. To make a fresh start in life là một cụm từ cố định, có nghĩa là có một khởi đầu mới trong cuộc sống. Number 8. It is not a great achievement to me if you make money by means of an illegal business. Đối với tôi, không phải là một thành tựu lớn lao gì cả nếu bạn kiếm ra tiền bằng việc kinh doanh bất hợp pháp. Ở câu này các bạn lưu ý cho cô cụm từ này nhé. To be a great achievement là một thành tựu to lớn. To make money by means of an illegal business nghĩa là kiếm ra tiền bằng việc kinh doanh bất hợp pháp. Và đặc biệt lưu ý cấu trúc
by means of something, bằng với through something hoặc by something, có nghĩa là thông qua việc gì, bằng cách gì. Câu hỏi tiếp theo. For a short while, I managed to catch sight of the president entering the palace. Các bạn ghi giúp cô cấu trúc to catch sight of somebody doing something, bắt gặp thoáng thấy ai đang làm gì đó. Question number 10. Don't get so nervous about his coming late. When you get to know him better, you will learn to take it easy. Câu này có nghĩa là đừng có lo lắng về việc anh ta đến muộn. Khi mà bạn biết rõ anh ta hơn, bạn sẽ học cách thoải mái thư giãn, thấy đấy là chuyện bình thường. Vậy cấu trúc to take it easy chúng ta hiểu nôm na là hãy thư giãn thoải mái, đừng quá đặt nặng vấn đề gì. Chúng ta chuyển sang bài 2 la mã, bài ngữ âm. Ở bài này thì chúng ta sẽ chọn ra từ có phần được gạch chân, phát âm khác với phần gạch chân của 3 từ còn lại trong mỗi câu. Câu đầu tiên, death, health, disease, spread. The answer is C, disease. Number 12, hatred, ragged, complained, naked. Đáp án của chúng ta là C, complained. Ở câu này các bạn chú ý giúp cô 3 từ A, B, and D đều có phần ED phát âm là ID nhé. Number 13. Drought, dough, though, mold. The answer is A, drought. Câu này các bạn chú ý từ A, B, and C. Phần GH này đều là âm câm, không được phát âm. Number 14. Charisma, chemistry, cholera, shackle. Chúng ta có đáp án là D, shackle. Number 15. Catastrophe, economic, elaborate, apostrophe. Chúng ta có đáp án là B, economic, phát âm là âm O dài, trong khi cả 3 từ còn lại phần gạch chân đều phát âm là âm ơ. Chúng ta chuyển sang bài 3 la mã là bài đọc hiểu. Bài này các bạn sẽ cần đọc kỹ bài, sau đó trả lời 10 câu hỏi để bài đưa ra. Bài này sẽ gồm có 9 đoạn. Vậy các bạn hãy dành một chút thời gian để đánh số thứ tự các đoạn từ 1 đến 9 nhé. Để khi cô chữa bài và đưa ra dẫn chứng ở đoạn nào các bạn sẽ dễ theo dõi hơn. Chúng ta đến với câu đầu tiên. What is the topic of the reading passage? Với câu hỏi về chủ đề chính của bài văn thì dù câu hỏi này nằm ở đâu trong số các câu hỏi, các bạn cũng nên làm ở phía cuối cùng sau khi chúng ta đã làm xong tất cả các câu khác rồi để có thể nắm chắc được ý nghĩa chính của bài văn nhé. Vậy chúng ta sẽ chuyển sang câu 17 trước. What initial comment does Dr. Jack Wilmore make? The answer is D. Các bạn nhìn vào đoạn thứ 2 này. Ở đây, Dr. Wilmore nói rằng you see more records continue to fall in every sport và new standards will be set. Có nghĩa là những kỷ lục mới sẽ tiếp tục được thiết lập và những tiêu chuẩn mới cũng sẽ được tạo nên. Đồng nghĩa với việc rằng đáp án D, các vận động viên sẽ tiếp tục làm chúng ta ngạc nhiên với những gì họ có thể đạt được. Câu 18. Why does the writer mention athletes like Bannister and Beeman? The answer is C, to prove that even their amazing achievements can be bettered. Các bạn nhìn vào đoạn thứ 3 nhé. Paragraph number 3. Đầu tiên tác giả đã đến Roger Bannister với kỷ lục là người đầu tiên chạy được một dặm dưới 4 phút. But today, ngày nay thì cái việc chạy một dặm dưới 4 phút đó are considered routine even in high school, được coi là chuyện bình thường với cả học sinh cấp 3. Tiếp theo đến Bob Beeman, người đàn ông đã tạo ra kỷ lục với cú nhảy cao 8,9 m. And even his record was broken in 1991. Thậm chí kỷ lục đó cũng đã bị phá vỡ vào năm 1991. Vậy nên tác giả nhắc đến hai người đàn ông này để chứng minh rằng thậm chí những thành tựu xuất sắc như vậy cũng có thể được làm tốt hơn. Câu số 19. Dr. Wilmore feels that attitudes within athletics are changing because the answer is D. Các bạn nhìn giúp cô vào đoạn thứ 7. Ở đây, Dr. Wilmore says that mọi mặt ở trong thể thao, bao gồm huấn luyện, dinh dưỡng và xử lý vết thương, đều tốt hơn so với trước kia rất nhiều. Ngoài ra, better coaching, training techniques, equipment
equipment and other factors đều góp phần làm cho các vận động viên ngày nay cạnh tranh hơn trước rất nhiều. Vậy nên, Dr. Wilmore nói rằng ngày nay thì các vận động viên đều đang được huấn luyện về cả mặt tinh thần lẫn thể chất. The final answer is D. Question 20. According to Dr. Wilmore, how are today's children different from those years ago? Dr. Wilmore nói rằng lũ trẻ ngày nay thì khác như thế nào so với nhiều năm trước? And the answer is B. Các bạn vẫn tiếp tục nhìn vào đoạn thứ 7 giúp cô. Ở đây, Dr. Wilmore nói rằng thì trẻ em ngày nay có xu hướng là chỉ chuyên về một hoặc hai môn thể thao mà thôi, so với 20 năm trước là chúng sẽ cạnh tranh nhiều môn cùng một lúc. Vậy nên đáp án B có nghĩa là lũ trẻ bây giờ chỉ tập trung vào môn thể thao mà chúng chọn thôi. Câu 21. Dr. Wilmore believes that women have physically developed and advanced over the years. Các bạn nhìn vào đoạn thứ 8 giúp cô. Ở đây, Dr. Wilmore có nói rằng women are taller and stronger than ever. Vậy điều đó đồng nghĩa với việc là phụ nữ đã phát triển về mặt thể chất trong suốt những năm qua. Câu hỏi tiếp theo. What conclusion does Dr. Wilmore make? The answer is B. Các bạn nhìn vào đoạn cuối cùng giúp cô nhé. Ở câu cuối cùng, Dr. Wilmore says that it can be foolish to try and put limits on what the human body can do. Điều đó có nghĩa rằng chúng ta không nên đưa ra bất kỳ một giới hạn nào đối với những gì cơ thể con người có thể làm được. Đồng nghĩa với đáp án B. We should not prejudge what might be beyond our physical capabilities. Câu 23. Look at the following sentence. Who's to say it won't happen? Nhiệm vụ của các bạn là đặt câu này vào một trong 4 vị trí được đánh số ở trong đoạn văn này. Và đáp án của chúng ta là D, number 4. Các bạn cùng nghe cô dịch để hiểu tại sao câu này lại nằm ở vị trí thứ 4 nhé. It's foolish to say any record can't be broken. Thật là ngu ngốc khi nói rằng chúng ta không thể phá vỡ được một kỷ lục nào đó. Bởi vì ai mà nói được điều đấy sẽ không xảy ra cả chứ. Question 24. What does the phrase his record in paragraph number 3 refer to? And the answer is C. Cụm từ his record ở đây là nói về his historic long jump of 8.9027 meters. Vậy nên đáp án cuối cùng của chúng ta là C. Câu hỏi số 25. The word feats as used in paragraph number 4 is closest in meaning to A. Accomplishments. Chúng ta có từ feats danh từ đồng nghĩa với accomplishments và achievements đều có nghĩa là thành tựu, thành quả, những điều to lớn đạt được. Giờ chúng ta sẽ quay trở lại với câu 16. Câu đầu tiên của bài hỏi về nội dung chính của bài đọc này. Sau khi đã làm tất cả những câu hỏi còn lại thì chúng ta rút ra kết luận rằng bài đọc này nói về B. The physical potential of the human body. Chúng ta chuyển sang bài 4 La Mã. Ở bài này thì các bạn sẽ chọn một trong 4 đáp án đã cho ở mỗi câu để hoàn thành bài văn. How to be creative. Làm thế nào để trở nên sáng tạo? Few human attributes are held in higher esteem than creativity. Ít có đặc điểm nào của con người được coi trọng hơn sự sáng tạo. Ở câu này có rất nhiều từ vựng và cấu trúc hay để học này. Attribute là danh từ bằng với characteristic, có nghĩa là đặc điểm, đặc tính. Và cấu trúc to hold somebody in high esteem bằng với to think highly of something, có nghĩa là coi trọng, đề cao cái gì. To be creative requires a form of flexible thinking that most people possess to some degree. Câu này thì bài đã làm mẫu cho các bạn rồi. To some degree có nghĩa là đến một mức độ nào đó. Contrary to popular concept, trái ngược với quan điểm thường thấy, creativity can be cultivated. Here are some methods to set the stage. Decide what you want to do. It could be something as practical as living on your income, or getting a piece of furniture through a doorway that is too narrow. A piece of furniture là một món đồ nội thất. It could be as ambitious as inventing a new device, or as personal as expressing yourself in poetry. Thể hiện bản thân mình qua thơ ca. Bear in mind that, hãy nhớ rằng, without a good idea of what to create, you can't be creative.
It often helps to write down your objective. Be positive in your attitude. Hãy có thái độ lạc quan. The solution may well be there for you if you work hard enough. Learn all you can about your subject. The more you know, the better equipped you are to find a solution. Bạn càng biết nhiều thì bạn càng được trang bị tốt hơn để tìm ra một giải pháp. Think. Thinking is hard work, which is why we shy away from it. To shy away from something là trốn tránh cái gì. Don't limit yourself to straight line logical thinking. Sneak up on your problem from a new angle. Hãy tiếp cận vấn đề của bạn từ một góc nhìn mới. Incubate. If the solution doesn't come after your initial efforts, nếu giải pháp không đến ngay sau những nỗ lực đầu tiên của bạn, put the problem out of your mind and let your subconscious work on it. Hãy gạt vấn đề sang một bên và để tiềm thức của bạn tự xử lý nó. Go back to it in a few days and see where you are. Prune. Review your ideas and set aside the ones that have not worked. Hãy xem lại những ý tưởng của bạn và gạt sang một bên những ý tưởng vẫn chưa mang lại hiệu quả. Make changes until you come up with your best. Put your ideas to work. Hãy tiến hành thực hiện những ý tưởng của bạn. That's the best way of testing them. Chúng ta chuyển sang bài 5 La Mã, bài về trọng âm. Ở bài này thì các bạn sẽ chọn ra từ có trọng âm khác với 3 từ còn lại ở trong mỗi câu. Câu đầu tiên, compromise, constitute, decorate, determine. Đáp án là D, determine, trọng âm rơi vào âm thứ hai. Number 37, parental, provincial, ultimate, conclusive. The answer is C, ultimate. Câu 38, comprise, vacate, respond, forecast. The answer is D, forecast. Number 39, rivalry, religion, diligence, slavery. Đáp án là B, religion. Number 40, exemplary, exponential, executive, explanatory. The answer is B, exponential. Chúng ta đến với bài 6 La Mã. Ở bài này thì các bạn sẽ cần điền dạng đúng của mỗi từ ở trong ngoặc nhé. Chúng ta bắt đầu câu đầu tiên là proportion đã được làm sẵn cho chúng ta. Humans are disproportionately right-handed. Con người thì thuận tay phải với một tỷ lệ không đồng đều. Có nghĩa rằng đa số là thuận tay phải, ngoài ra còn có những người thuận tay trái hoặc thuận cả hai tay. Scientists have not been able to agree over the exact percentages of right versus left-handers because there is no accepted standard for identifying which hand is dominant. Không có một tiêu chuẩn nào được chấp nhận cho việc xác định tay nào là tay thuận. For example, some people who write or throw with their right hands may perform other tasks with their left hands or may kick the ball with their left foot. Absent an objective measure, therefore, the range of estimates is wide. Ở sau the range of chúng ta cần cộng với một danh từ, và bản thân estimation cũng là một danh từ có nghĩa là sự ước lượng, còn estimates là những con số ước lượng. Right-handers are said to make up 85% to 95% of all people, and left-handers 5% to 15%, while the remaining tiny percentage, phần trăm rất nhỏ còn lại, are. Sau động từ to be này, chúng ta cần điền một tính từ mà có nghĩa là can use both hands with equal ability, có thể dùng hai tay như nhau. Vậy chúng ta điền đáp án ambidextrous, có nghĩa là thuận cả hai tay. Perhaps the most unusual fact about right hand dominance is how little we know about its causes. Several theories have been proposed. Some evidence exists that the phenomenon is genetic, but geneticists, các nhà di truyền học, cannot agree on the process by which handedness may be passed only by inheritance, sự kế thừa.
Social and cultural forces can also cause a preference for one hand, cũng có thể tạo ra thiên hướng cho việc thuận một tay nào đó hơn. As when teachers or parents force a naturally left-handed child to use the right hand. And it has been observed by anthropologists, các nhà nhân chủng học, that left-handedness tends to be less common in restrictive societies and more common in permissive ones. Sự thuận tay trái có xu hướng ít phổ biến hơn ở những xã hội hạn chế có nhiều quy tắc bó buộc và phổ biến hơn ở những xã hội cởi mở thông thoáng. Vậy các bạn chú ý hai từ restrictive và permissive là một cặp từ trái nghĩa nhau nhé. But no consensus has been reached on how that could occur. Cuối cùng các bạn học cho cô cấu trúc to reach a consensus on something, có nghĩa là đạt được sự đồng thuận về vấn đề gì. Chúng ta đến với bài 7 La Mã. Ở bài này thì các bạn sẽ cần tìm một từ duy nhất để điền vào một chỗ trống nhé. Câu đầu tiên đã được làm sẵn cho chúng ta. Vera Newman was a designer and businesswoman whose products found their way into hoặc to the homes of people across the USA. Vera Newman là một nhà thiết kế và nữ doanh nhân mà những sản phẩm của bà ấy đã tìm được đường đến với các gia đình trên khắp nước Mỹ. Vậy ở đây các bạn ghi nhớ cho cô cấu trúc to find one's way into hoặc to somewhere, tìm được đường đến đâu đó. Vera was born in Connecticut in 1907 and showed artistic talent from an early age, đã cho thấy được tài năng về nghệ thuật từ khi còn nhỏ. After attending art college in New York, she got a job as a textile designer, một nhà thiết kế các sản phẩm dệt may, but didn't like being told what to do. Determined to develop her own styles, Vera started to produce tablecloths, each item printed by hand in her kitchen. But it was her scarves that made Vera's name. Chính những cái khăn của bà ấy đã làm nên tên tuổi của bà. Vậy chúng ta học cho cô cấu trúc to make one's name, có nghĩa là làm nên tên tuổi ai đó. Good fabric was in short supply during the Second World War. Chất liệu vải tốt rất khan hiếm trong Thế chiến thứ hai. But Vera was lucky enough to come across some silk left over from the manufacture of parachutes. Bà Vera đã rất may mắn khi tình cờ bắt gặp được một chút lụa còn sót lại từ nhà máy sản xuất ô dù. Vera used it to design scarves with floral, abstract and geometric designs. Vậy ở đoạn này các bạn chú ý cho cô các cụm từ to be in short supply, có nghĩa là đang khan hiếm, và to come across something, tình cờ bắt gặp cái gì. These were an instant success when they appeared in department stores during the 1950s when they were the height of fashion, being worn by celebrities such as the film star Marilyn Monroe. Chúng đã thành công ngay lập tức khi chúng xuất hiện trong các cửa hàng bách hóa, và trong suốt những năm 1950, chúng trở thành đỉnh cao của thời trang khi được mặc bởi những người nổi tiếng, ví dụ như ngôi sao điện ảnh Marilyn Monroe. By 1960, the company which Vera had set up was employing 200 staff and producing 130 patterns per season. Vậy ở đoạn này các bạn chú ý cho cô đầu tiên, to be an instant success. Các bạn chú ý tính từ instant này chúng ta thường thấy ở trên các bao bì, ví dụ như là instant coffee là cà phê uống ngay lập tức này, hoặc instant noodle là mì ăn liền. Vậy ở đây các bạn lưu ý to be an instant success có nghĩa là thành công ngay lập tức. Tiếp theo, to be the height of fashion là đỉnh cao của thời trang. Chúng ta đến với bài 8 La Mã. Ở bài này thì các bạn sẽ chọn một cụm động từ trong số những cụm động từ đề bài đã cho để hoàn thành vào chỗ trống ở mỗi câu. Các bạn nhớ rằng mỗi cụm động từ chỉ được sử dụng một lần và nhớ phải chia động từ để cho phù hợp với ngữ cảnh của các câu nhé. Câu đầu tiên, this time you've gone too far. I won't stand for such behavior. I'm going to report you to the boss. Lần này thì bạn đã đi quá xa rồi. Tôi không thể nào chấp nhận chịu đựng hành vi như vậy. Tôi sẽ báo cáo bạn với sếp. Ở câu này các bạn chú ý cho cô những cấu trúc sau. To not stand for something bằng với to refuse to tolerate something, từ chối, không thể nào chấp nhận được hành vi gì.
và to report somebody to somebody. Number 62. I should be in Italy now, but my holiday plans fell through when the travel company went bankrupt. Đáng lẽ ra là giờ này tôi đã đang ở Italy, nhưng kế hoạch kỳ nghỉ của tôi đã bị đổ bể bởi vì công ty du lịch đã bị phá sản. Các bạn lại ghi lại thay note cho cô. Plans to fall through có nghĩa là kế hoạch bị đổ bể, bị thất bại. Và to go bankrupt có nghĩa là bị phá sản. Câu tiếp theo. Guess who dropped in when you were out? Đoán xem ai đã ghé thăm khi bạn ra ngoài. Vậy cấu trúc to drop in có nghĩa là ghé thăm. Number 64. With the introduction of computers, a lot of firms have begun to do away with the outdated clerical system. Với sự ra đời của máy tính, nhiều công ty đã bắt đầu bỏ đi hệ thống hành chính lỗi thời. Vậy chúng ta có cấu trúc with the introduction of bằng với with the invention of bằng với with the advent of đều có nghĩa là với sự ra đời của cái gì. Đồng thời chúng ta có to do away with something means to get rid of something, từ bỏ, loại bỏ cái gì. Number 65. It's pouring. Let's wait for the rain to ease off before we go shopping. Trời đang mưa rất to, hãy đợi cho cơn mưa ngớt rồi chúng ta hẵng đi mua sắm. Vậy chúng ta có cả cấu trúc to wait for the rain to ease off, nghĩa là đợi cho cơn mưa ngớt đi. Chúng ta chuyển sang bài 9 La Mã. Bài này thì các bạn sẽ viết lại câu sử dụng 3 đến 6 từ, bao gồm cả từ đã cho trong ngoặc. Câu đầu tiên. I think it's disgraceful the way they never get round to repairing this pavement. Tôi thấy thật là đáng xấu hổ cái việc mà họ mãi không chịu sửa cái vỉa hè này. Chúng ta có cấu trúc to get round to verbing bằng với to find time to verb, dành ra thời gian bắt đầu làm việc gì đó. Vậy có nghĩa là đáng lẽ ra cái vỉa hè này phải được sửa từ lâu rồi. So the answer is this pavement should have been repaired a long time ago. Câu tiếp theo. They have been building their dream home for the past 10 years. Họ đã xây dựng ngôi nhà trong mơ của họ trong suốt 10 năm qua. Chúng ta có cấu trúc to be under construction, có nghĩa là đang được xây dựng. Vậy, đáp án của chúng ta là the dream home has been under construction for the past 10 years. Next question. Shortly after Sue and Brian met, he announced they were getting married. Chẳng bao lâu sau khi Sue và Brian gặp nhau thì anh ấy tuyên bố rằng họ sắp cưới. Ở câu này chúng ta có đáp án là scarcely had Sue and Brian met when he announced they were getting married. Các bạn ôn lại cấu trúc scarcely hoặc hardly, had subject done, when subject did, vừa mới thì đã. Vậy câu này chúng ta dịch nghĩa là Sue và Brian vừa mới gặp nhau thì anh ấy đã tuyên bố rằng họ sắp lấy nhau. Câu tiếp theo. Although I had imagined my parachute jump would terrify me, it was actually quite exciting. Mặc dù tôi đã mường tượng ra rằng việc nhảy dù sẽ khiến tôi rất sợ hãi, nhưng hóa ra nó lại thật sự thú vị. Ở câu này các bạn cần biết cấu trúc far from something hoặc far from being something, có nghĩa là khác xa với cái gì. Riêng câu này các bạn lưu ý nhớ dùng từ being vì đề bài đã cho. Vậy chúng ta có đáp án là far from being the terrifying experience I had imagined, khác xa với trải nghiệm đáng sợ mà tôi đã mường tượng ra. Number 70. In his speech, the college principal spoke highly of the third year science students who had won an award. Ở trong bài phát biểu của mình thì hiệu trưởng trường đại học đã ca ngợi những sinh viên khoa học năm thứ 3, những người mà đã giành được giải thưởng. Câu này chúng ta có cấu trúc to speak highly of somebody bằng với to pay tribute to somebody, có nghĩa là ca ngợi, khen ngợi ai đó. Vậy nên đáp án của chúng ta là the college principal paid tribute to the award-winning third-year science students in his speech. Number 71. Everyone believed my neighbor's claims about once being a famous singer. Tất cả mọi người đều tin vào việc hàng xóm của tôi tự nhận mình từng là một ca sĩ nổi tiếng. Với từ taken đề bài cho, chúng ta sẽ có đáp án là everyone was taken in by.
Cấu trúc to be taken in by có nghĩa là bị lừa bởi cái gì. Câu tiếp theo. Leo is the most infuriating person I've ever met. Leo là người gây khó chịu nhất mà tôi từng gặp. Với từ yet để bài cho, chúng ta có cấu trúc have yet to do something. Mặc dù không có từ phủ định not, nhưng lại có nghĩa là chưa từng làm gì đó. Vậy nên chúng ta có đáp án là I've yet to meet so hoặc as infuriating a person as Leo, hoặc I have yet to meet such an infuriating person as Leo. Câu 73. We were just about to leave the restaurant when the waitress finally brought our food. Chúng tôi đang định rời khỏi nhà hàng thì cuối cùng bồi bàn cũng mang đồ ăn của chúng tôi lên. Ở câu này chúng ta có cấu trúc to be just about to verb bằng với to be on the point of verbing bằng với to be on the verge of verbing đều có nghĩa là chuẩn bị làm gì. Vậy đáp án của chúng ta là we were on the point of leaving the restaurant. Chúng tôi đang định rời khỏi nhà hàng thì. Câu 74. If it hadn't rained so heavily, the garden would have been a success. Nếu trời đã không mưa to như vậy thì khu vườn đã thành công rồi. Đây là câu điều kiện loại 3 và để thay cho vế if ban đầu này, chúng ta có thể sử dụng cấu trúc but for something, nếu không vì cái gì. So the answer is but for the heavy downpour, nếu không vì cơn mưa to đó. Câu 75. Would you mind if I asked you to sign this petition? Bạn có phiền không nếu tôi nhờ bạn ký vào đơn kiến nghị này? Các bạn nhớ cho cô cấu trúc would you mind verb in hoặc would you mind if somebody did something, có nghĩa là bạn có phiền cái gì hoặc bạn có phiền nếu ai đó làm gì không. Vậy ở câu này chúng ta có đáp án là would you raise any objections to my asking you to sign this petition? To raise objections to something verb in có nghĩa là phản đối cái gì. Chúng ta đến với bài cuối cùng của đề thi này, chính là một bài sửa lỗi sai. Trong bài này thì các bạn sẽ cần tìm ra 10 lỗi sai và nhớ rằng cần phải ghi cả dòng chứa lỗi sai đó, lỗi sai và cách sửa. Dòng đầu tiên và thứ hai. Before going to an interview, it is advised to go through a mock interview. Trước khi đi phỏng vấn thì bạn nên trải qua một buổi phỏng vấn thử. Chúng ta có cấu trúc khuyên ai đó nên làm gì là it is advisable to do something. Vậy nên từ đầu tiên sai là advised và chúng ta sẽ sửa thành advisable. Ở dòng thứ ba và thứ tư chúng ta tìm thấy 3 lỗi sai như sau. Đầu tiên, ở sau that is chúng ta phải cộng với một tính từ. Vậy nên thay vì benefit chúng ta sẽ sửa thành beneficial. Tiếp theo, improving ở đây đã đóng vai trò là một động từ chia ở dạng verb in. Chúng ta có cấu trúc cải thiện cái gì là to improve something. So we need to remove on. Và lỗi thứ ba, các bạn hãy cùng dịch câu này với cô. Chỉ một buổi phỏng vấn thử sẽ dẫn đến sự cải thiện đáng kể trong kỹ năng phỏng vấn của bạn. Chúng ta có cấu trúc dẫn đến là to result in, nên chúng ta sửa from thành in. Chốt lại, chúng ta sửa những lỗi sai sau. Benefit sửa thành beneficial, on được bỏ đi và from sửa thành in. Ở dòng thứ 5 đến dòng thứ 7 chúng ta tìm được những lỗi sai sau. Đầu tiên ở câu while it is still on paper or float hoặc floating. Và tiếp theo when you give it orally, chúng ta cần một trạng từ để bù nghĩa cho động từ give. Vậy chốt lại chúng ta sẽ sửa float thành floating hoặc là float và oral sửa thành orally. Chuyển sang dòng thứ 8 và thứ 9, chúng ta biết cấu trúc câu trả lời cho cái gì phải là the answer to something. Ngoài ra cần phải làm gì chúng ta có cấu trúc là to need to do something. Vậy ở đây chúng ta cần sửa practicing thành to practice. Và các bạn cùng dịch câu này với cô. Đây không phải là thời điểm để mà bạn tự nói với mình ở trước gương. Vậy chúng ta cần sửa oneself thành yourself hoặc yourselves. Chốt lại, chúng ta có những lỗi sai sau. For sửa thành to, practicing sửa thành to practice và oneself sửa thành yourself hoặc yourselves. Ở hai dòng cuối cùng của bài, chúng ta tìm được 2 lỗi cuối. Lỗi đầu tiên là videotape. Chúng ta có cấu trúc to have something done. Ở đây có nghĩa là nhờ ai đó quay lại buổi phỏng vấn.
Vậy chúng ta cần thêm D vào cuối từ video take để tạo thành phần thứ hai. Câu cuối cùng. Sau đó bạn sẽ có hai ý kiến của người phỏng vấn và của bạn. Vậy là từ interviewer ở đây của chúng ta đang thiếu sở hữu cách "s". Chốt lại, chúng ta sửa video tape bằng cách thêm D ở cuối tạo thành phần thứ hai và interviewer thêm "s" để tạo thành sở hữu cách. Qua đề thi này, các bạn đã có thể học thêm rất nhiều từ vựng và cấu trúc hay. Để các bạn có thể học một cách dễ dàng hơn, cô đã hệ thống lại những từ vựng và cấu trúc hay trong bài. Bây giờ chúng ta hãy cùng đọc to một lần những từ vựng và cấu trúc này với cô nhé. Number 1. To conduct elaborate market research. Number 2. To take strict measures. Number 3. To eliminate the risk of something coming. Number 4. Solitary, cooperative. Number 5. To wish somebody many happy regards of one's birthday. Number 6. To make a fresh start in life. Number 7. To make money by means of an illegal business. Number 8. To catch sight of somebody doing something. Number 9. To discount something bằng với to disregard something. Chúng ta có ví dụ là the experts discounted the accuracy of the polls. Number 10. To tap into a human's full potential. Và chúng ta có cấu trúc to tap into bằng với to make use of. Number 11. To put limits on something. Number 12. Attribute, characteristic. Number 13. Contrary to popular concept. Number 14. To shy away from something. Number 15. To sneak up on your problem from a new angle. Number 16. To put your ideas to work. Number 17. Ambidextrous. Number 18. To reach a consensus on something. Number 19. To find their way to, into, somewhere. Number 20. To be in short supply. Number 21. To be an instant success. Number 22. To be the height of fashion. Number 23. To not stand for something means to refuse to tolerate something. Number 24. To report somebody to somebody. Number 25. Plans to fall through. Number 26. To go bankrupt. Number 27. To drop in. Number 28. To do away with something means to get rid of something. Number 29. The rain to ease off. Number 30. To get round to something voting, to find time to vote. Number 31. To be under construction. Number 32. Scarcely, hardly, had subject done something, when subject did something. Number 33. To pay tribute to somebody, to speak highly of somebody. Number 34. To be taken in by somebody something. Number 35. To have yet to vote. Number 36. To be on the point of voting. To be on the verge of voting. To be just about to vote. Number 37. To raise objections to something voting. Number 38. It is advisable for somebody to vote. Number 39. To result in a noticeable improvement in something. Number 14. To know the answer to something. Vậy là chúng ta đã vừa hoàn thành một đề thi tương đối hóc búa và học thêm được nhiều kiến thức mới bổ ích. Chúc các bạn có những giờ học tập vui vẻ và hẹn gặp lại các bạn ở những video chữa đề thi tiếp theo.